người, hôm nay mình xem lại các bạn cách gặp và chơi trên sa thần thú nhảy bóng độc. Ok, đầu tiên các bạn phải tháo su ra, lấy gặp hai cái mà nó vào, gặp đuôi, gặp hai cái chân, đã hoàn thành. Còn chơi có hai cách chơi, đó là đẩy xe về phía đồng xu năng lượng, cách thứ hai là đẩy đồng xu năng lượng về phía chiếc xe. Bây giờ mình sẽ thử cách là lao xe về phía đồng xu năng lượng. Chờ rồi, để như này, ra biến lộn 360 độ. Và mình sẽ thử cách thứ hai. Đây, đó, chính xác mình đã biến hình thành một con nhện bóng độc. Ok, video mình đến đây kết thúc.